Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 12:30 sáng, trong nhóm chủ sở hữu cộng đồng, có chủ nhân đột nhiên gửi tin nhắn. Trong hành lang có một con lợn trắng lớn ăn thịt người thông minh. Đừng mở cửa. Mọi người đều khịt mũi. Cười với anh ấy xem quá nhiều video ngá. Đừng đùa nữa. Trên thế giới chỉ có người ăn heo, đâu có heo ăn người. Tôi cũng trêu chọc theo đúng không? Để con lợn đó đến nhà tôi, vừa vặn tôi thiếu một cái thịt đầu lợn để ăn đêm. Vậy 601 lại trực tiếp nhắn tôi, bạn chạy đi. Thật sự đi về phía nhà bạn. Tôi không khỏi cười. 601 này thật sự là nhàm chán. Ai ngờ giây tiếp theo, bên ngoài nhà tôi có tiếng gõ cửa dồn dập. Tôi đã bị sốc. Đi về phía trước, nhìn qua mắt mèo. Là một con heo trắng như tuyết. Lúc này hắn đang ngậm nửa bàn tay người, nhai dột dạt. Giây tiếp theo, đột nhiên ngẩng đầu nhìn thẳng vào mắt mèo. Khứ biết tôi ở trong cửa, nhìn thẳng vào mắt mèo. Ánh mắt kia khả nghi chết người. Nhịp tim tôi gần như bỏ lỡ một nhịp. Khoảnh khắc này, tôi chợt nhớ ra khi bà tôi còn nhỏ đang cho lợn ăn. Kể cho tôi nghe những tin đồn trong làng. Con nhớ nhé. Lợn ăn thịt người. Ba không nói về lợn rừng trên núi. Là lợn trắng nuôi ở nhà. Bà nội dạy con cách phân biệt lợn ăn thịt người. Cứ nhìn vào cái chuồng heo kia đi. Những con lợn khác đều đang ăn cơm nghiêm túc. Chỉ có một con lợn. Nó cứ nhìn chằm chằm vào con như thế này. Vậy thì con lợn này không phải là một con lợn bình thường. Nó là một con lợn biết suy nghĩ. Đang nghĩ cách ăn thịt co. Lúc đó chỉ coi những thứ này như trò đùa. Sau tất cả, ngay cả khi đó tôi chỉ là một đứa trẻ. Thật khó tin loại chỉ biết lợn ăn ngủ. Ngủ rồi ăn lại ăn người. Nhưng giờ phút này lại dựa một đôi mắt vào cửa. Tôi đột nhiên nhận ra, những lời bà từng nói có lẽ đều là sự thật. Trong lòng tôi hoảng sợ, vừa muốn lùi lại. Giây tiếp theo, hình bóng màu trắng bên ngoài cửa. Cả cánh cửa đang rung chuyển. Tôi nghẹn ngào lùi lại vài bước. Suýt ngã. Lại bị va chạm vào ban ngày. Lần này mạnh hơn. Tôi thậm chí còn nghe thấy buồn nôn dữ dội âm thanh va chạm. Tôi cố kìm lại tiếng hét đã đến cổ họng. Che miệng chạy vào phòng trốn trong tủ quần áo. May mắn thay, tôi đặt cửa chống trộm. Một con gấu nâu có thể có khả năng phá cửa. Nhưng cái này bên ngoài cửa chỉ là một con lợn trắng nhà. Cho dù có giỏi đến đâu, cũng không đến mức có khả năng làm hỏng cửa chống trộm. Tận dụng thời gian này, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra chuẩn bị gọi cảnh sát. Tôi không dám phát ra âm thanh, chỉ có thể dùng tin nhắn báo án cho chú cảnh sát. Để thuyết phục Hơ, khi tôi chỉnh sửa tin nhắn báo cáo, lợn trắng lớ đổi thành một con thú khủng bố và sát thương. Cảnh sát phản ứng rất nhanh. Để tôi trốn đi. Đừng làm gì cả. Họ lập tức ra cảnh sát. Nhưng tôi biết, khu phố tôi sống bên sông quá xa xôi. Ngay cả đồn cảnh sát gần đây nhất, tốc độ nhanh nhất, cũng mất 50 phút để đến hiện trường. Nhưng suy nghĩ thứ hai, ngoài cửa dù sao cũng chỉ là một con heo mà thôi. Tôi chỉ cần trốn ở nhà và không mở cửa, sẽ không sao đâu. Ngay khi tôi thở phào nhẹ nhõm, cứ tưởng chỉ cần ở yên tại chỗ, yên lặng chờ cảnh sát đến. Tiếp theo với một tiếng nổ lớn, tôi nghe rõ ràng tiếng khóa bị gãy. Làm sao có thể? Cửa chống trộm mới của tôi. Nhưng cửa thép hợp kim ABC sau 95mm. Một con heo nhà làm sao có thể đụng được? Nếu con lợn này có thể phá cửa chống trộm, đập cửa phòng bằng gỗ của tôi, chẳng phải là dễ dàng sao? Tôi thắt chặt trong góc tủ quần áo, đổ mồ hôi căng thẳng. Và ngay lúc này, 502 bên cạnh đột nhiên ở trong nhóm. Tắc, tôi đánh mắng 501. Đầu óc bệnh hoạn, hơn nửa đêm đang cãi nhau cái gì? Hơn nửa đêm ngủ giấc ngủ đẹp đều bị bạn đánh thức. Bạn là một cô bé. Sao lại không cảm thấy như vậy? Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng động bên cạnh. Tiếng bước chân. Phòng ngủ tiền giấy cửa. Trong lòng tôi vội vàng nói chuyện riêng 502. Đừng đi ra ngoài có heo. 502 trả lời rất nhanh có heo. Tôi thấy bạn mới là heo. Nửa đêm làm người khác ngủ, còn tìm cái cớ vô lý như vậy. Đêm có thể có lợn ở đâu? Tôi thấy bạn chỉ là người làm việc. Ngay sau đó, tôi nghe thấy một tiếng giận dữ lớn từ bên cạnh. Đồ vô liêm sỉ, nửa đêm làm người khác ngủ. Mẹ tôi lại muốn ra ngoài dạy cho bạn một bài học. Âm thanh của 502 vừa sáng vừa nhọn, ngay cả trong tiếng đập cửa lớn vẫn sắc nét. Và sau đó,
Tiếng đập cửa ngoài cửa đột nhiên toàn bộ hình ảnh. Ngay sau đó, có một tiếng bước chân nhỏ và nặng nề. Đây là tiếng chân lợn dẫm trên mặt đất. Tôi nghe rõ. Tiếng bước chân của con lợn trắng đang đi về phía phòng bên cạnh 502, mà 502 bên cạnh cũng đang chửi thề. Mở cửa phòng của mình. Cửa phòng 502 vừa mở ra, tiếng mắng chửi của hắn bỗng nhiên dừng lại. Thay vào đó là một tiếng hét ngắn. Tiếp theo là tiếng vật nặng rơi xuống đất. Tim tôi gần như ngừng đập. Giữ hơi thở. 12:30 sáng, trong nhóm chủ sở hữu cộng đồng, có chủ nhân đột nhiên gửi tin nhắn. Trong hành lang có một con lợn trắng lớn chỉ biết ăn thịt người. Đừng mở cửa. Sau khi mọi người xem xong đều cùng nhau trêu chọc trong nhóm. Tôi cũng nói đùa thôi. Hãy để con lợn đó đến nhà tôi. Vừa vặn tôi thiếu một miếng thịt đầu lợn để ăn đêm. Vậy 601 lại trực tiếp nhắn tôi. Bạn chạy đi. Thật sự xông vào phòng của bạn. Giây tiếp theo, bên ngoài nhà tôi có tiếng gõ cửa dồn dập. Ngay sau khi tôi trốn trong tủ quần áo, tôi nghe thấy tiếng cửa 502 bên cạnh. Cửa phòng vừa mở ra, 502 tiếng kêu ríu rít cũng đột ngột kết thúc. Thay vào đó là một tiếng hét ngắn. Tiếp theo là tiếng đường dưa đóng cửa. Tôi sợ đến nỗi tim đập chậm hơn một nhịp. Giữ hơi thở, sợ phát ra thêm một tiếng động nữa. Trong nhóm chủ sở hữu lúc này cũng rất náo nhiệt. Những người nghe thấy tiếng động của tòa nhà chúng tôi, tất cả đều trêu chọc trong nhóm. Trên lầu có đánh nhau không? Đập đồ và la hét. Hai người phụ nữ đánh nhau cũng tàn nhẫn như vậy. Có ai lên live stream không? Đã lâu rồi tôi chưa thấy phụ nữ đánh nhau. Tôi không còn buồn ngủ nữa. Tầng 4 và tầng 2. Tất cả đều là những người đàn ông độc thân bẩn thỉu với chất lượng thấp. Ngày thường thích chơi với phụ nữ trong nhóm. Cười trong tình huống này. Vẫn vui vẻ trêu chọc trong nhóm. Chỉ mới bắt đầu nhắc nhở trong nhóm. Trong tòa nhà có lợn 601. Hắn lo lắng trong đám hô to không phải người đánh nhau. Là heo đang ăn thịt người. 501 và 502 chắc đã bị heo ăn rồi. Mọi người phải yên lặng ở nhà. Đừng phát ra âm thanh. Mọi người trong nhóm đều chế giễu 601 lại mắc bệnh thần kinh. Nhưng tôi biết những gì anh ấy nói là sự thật. Tầng 8 của 502 đã xảy ra chuyện rồi. Tôi cũng không thể ở đây nữa. Con lợn đó nhất định sẽ quay lại tìm tôi. Đi qua cổng vẫn còn quá nguy hiểm. Tôi không dám do dự nữa. Chạy ra khỏi phòng và ra ban công. Bận rộn mở cửa sổ. Gió lạnh tràn vào, tôi nhìn xuống. Đây là tầng 5, nhảy xuống chắc chắn sẽ chết. May mắn thay, đường ống dẫn khí đốt bên ngoài cửa sổ rất thô. Trường hợp dùng tay chưa? Hoàn toàn có thể đứng vững một người. Cửa sổ hành lang ở ngay bên cạnh phòng 502. Tôi chỉ có thể trèo qua cửa sổ 502 để vào được hành lang. Tôi cắn răng, hít thở sâu, sau đó nhanh chóng bò ra ngoài cửa sổ. Chân run rẩy đứng trên đường ống dẫn khí đốt. Tôi đang đối mặt với bức tường, không dám nhìn xuống. Từ từ di chuyển bước chân về phía bên cạnh. Khi đi qua ngưỡng cửa sổ 502, tôi nghe thấy một tiếng động lạ bên trong. Giống như tiếng nhai và giống như tiếng xé. Ngay lúc đó, điện thoại của tôi rung lên. Âm thanh rung động, nó rất rõ ràng trong đêm vốn đã yên tĩnh. Tiếng nhai trong phòng 502 đột nhiên ngừng lại. Ngay sau đó, trong nhà lại nhớ đến móng lợn trên mặt đất. Âm thanh của dẫm đạp, âm thanh đó đang đến gần ban công. Trong lòng tôi giận dữ mắng một tiếng. Rốt cuộc là cái gì không có mắt? Gửi tin nhắn cho tôi vào giờ này. Tôi không dám có một chút chậm trễ. Dùng tay chưa? Dùng hết sức để bò sang bên cạnh. Khi tôi cố hết sức để leo lên cửa sổ hành lang, 502 cửa sổ bên cạnh bị làm vỡ. Tôi không dám nhìn lại. Cô gái chạy vào thang máy. Khi cửa thang máy đóng lại, mới tạm thời buông lỏng một hơi thở. Lúc này tôi mới có tâm trí mở điện thoại xem. Tiếng rung động vừa rồi, đó là tin nhắn riêng tư từ 502. Lúc đó hắn không phải đang bị heo ăn thịt sao? Tôi run rẩy mở ra cứu tôi. Cứu tôi là do bạn giết tôi. Hắn đã ăn hết chân tôi rồi. Hắn đang ăn bụng tôi. Đau quá, tim tôi đập thiếu một nhịp. Ngón tay đặt trên màn hình lâu không thể định thần. 502 bị ăn sống. Nhìn cơ thể mình, bị một con lợn ăn thịt. Ngay lúc này, trong hộp thoại 502 lại có một tin nhắn khác nhảy ra. Đói quá, tôi dữ dội một lúc. Giọng điệu của tin nhắn này làm tôi ớn lạnh. Trực giác nói với tôi, người ở phía bên kia màn hình điện thoại không còn là 502 nữa. Tôi do dự một chút, vẫn là dự kiến trả lời bạn có ổn không? Cảnh sát đang đến. Con lợn đó sao rồi? Lợn gì?
Tôi chỉ hơi đói. Bạn có thể gửi cho tôi thứ gì đó để ăn không? Ngón tay của tôi ở trên màn hình. Cái quái gì thế này? Tôi chắc. Bây giờ người gửi tin nhắn cho tôi không còn là 502 nữa. Có thể giết chết 502 là một con lợn. Không thể nào là con lợn dùng điện thoại di động đánh chữ được. Lúc này tim tôi căng thẳng vô cùng. Khi thang máy đến tầng 1, nó lao ra ngay lập tức. Tôi phải ra khỏi đây ngay. Nhưng đến khi tôi chạy đến cổng mới phát hiện ra, chúng tôi đập cửa tòa nhà này đã bị một chuỗi xích sắt khóa chặt rồi. Làm sao tôi có thể như vậy? 12:30 sáng, trong nhóm chủ sở hữu cộng đồng, có chủ nhân đột nhiên gửi tin nhắn. Trong hành lang có một con lợn trắng lớn chỉ biết ăn thịt người. Đừng mở cửa. Sau khi mọi người xem xong đều cùng nhau trêu chọc trong nhóm, tôi cũng nói đùa. Hãy để con lợn đó đến nhà tôi. Vừa vặn tôi thiếu một miếng thịt đầu lợn để ăn đêm. Vậy 601 lại trực tiếp là tắc tôi. Bạn chạy đi. Ó thật sự hướng về cửa nhà bạn. Giây tiếp theo, bên ngoài nhà tôi có tiếng gõ cửa dồn dập. Ngay khi tôi chạy đến cổng tầng 1 mới phát hiện ra, cửa tòa nhà của chúng tôi đã bị khóa chặt rồi. Làm sao có thể như vậy? Con heo này đã thông minh như người rồi sao? Biết khóa cửa trước. Trong mơ bắt được rùa sao? Ngay lúc này, trên cầu thang lại truyền đến cái quen thuộc, đá đá sợi dây đạp. Tôi thở đều. Là con lợn trắng lớn đuổi theo. Tôi không dám do dự thêm một giây nào nữa. Quay người lại và chạy về phía thang máy. Nhưng khi đi qua lối vào hành lang, tôi vẫn thấy con lợn trắng lớn vừa vặn đã chạy qua đoạn cuối cùng đầu cầu thang. Cho đến bây giờ, tôi mới thật sự nhìn rõ. Hình dáng con heo này đúng là một con lợn. Nhưng không phải lợn nhà bình thường. Điều đáng sợ nhất là đôi mắt của nó đỏ và sáng. Ó nhìn chằm chằm vào miệng tôi. Tôi quay người lại và chạy đến thang máy. Sau lưng có tiếng lợn kêu kỳ lạ. Tiếng bước chân của con lợn đó càng ngày càng gần. Khoảnh khắc lao vào thang máy. Tôi liều mạng nhấn nút đóng cửa. Đổ mồ hôi. May mắn thay, vào giây cuối cùng khi con lợn trắng lớn lao tới, lần này cánh cửa cuối cùng đã lên. Tôi thở hổn hển. Lấy điện thoại ra, lắc ngón tay để gửi tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Trong tòa nhà thật sự có một lợn ăn thịt người, mọi người đừng mở cửa. Tôi đã báo cảnh sát rồi, miễn là mọi người yên tâm ở nhà không phát ra tiếng động. Khi cảnh sát đến, chúng ta sẽ ổn thôi. Những người trong nhóm vẫn không nghĩ có phải là 501 không? Bạn cũng bắt đầu phát điên rồi. Trò đùa này thật sự rất chậm phát triển, bạn biết không? Hơn nửa đêm bị các tin tức. Thức dậy, xin hỏi các bạn có để người ta ngủ không? Nhìn thấy những người này, tôi vội và tức giận. Không ngờ lúc đầu mình cũng phản ứng như vậy. Lập tức cũng không nói được lời nào. Tôi phải nghĩ về bản thân trước. Hiện tại nhà trên tầng 5 không về được nữa. Đột nhiên tôi nhớ ra. Lúc đầu đã đưa ra cảnh báo trong nhóm 601.601. Hắn phải biết điều gì đó. Tôi bấm thang máy lên tầng 6. Nhưng đến khi tôi ra khỏi tầng 6 mới phát hiện ra toàn bộ tầng 6, trừ phòng 601, đều đóng kín. Tất cả các cửa của các hộ gia đình khác đều mở. Có một mùi máu khủng khiếp trong hành lang. Tôi vừa gõ cửa phòng 601 vừa gửi tin nhắn cho anh ta 601. Tôi tin những gì bạn nói lúc đầu. Thực sự không có con lợn nào trong tòa nhà biết ăn thịt người. Đã ăn 502 rồi. Cửa nhà tôi bây giờ đã bị đập vỡ rồi. Cửa tầng 1 cũng bị khóa. Những người khác trong nhóm không tin tôi có thể vào nhà bạn trốn không? 601 không mở cửa. Chỉ là cách rất lâu mới gửi một câu. Bạn không nên gọi cảnh sát. Bây giờ cứ chờ chết đi. Tôi giật mình. Ý anh ta là sao? Sao không gọi cảnh sát? Chẳng lẽ heo còn biết chuyện tôi báo cảnh sát? Rồi tức giận và là người đầu tiên đến giết tôi. Làm sao có thể? Cùng lúc đó, trong hành lang đã đến móng lợn rồi. Âm thanh chạy trên cầu thang. Trái tim tôi thắt chặt, nhanh chóng xông vào phòng 602. Sau đó khóa cửa lại. Và con lợn đó, như thể biết tôi đang ở trong căn phòng này, vừa lên tầng 6 đã trực tiếp làm hỏng cổng 602. Tiếng ồn lớn đặc biệt rõ rệt ở bên phải. Tôi lùi lại bên cửa sổ, đột nhiên chú ý đến ban công 601 ngay bên cạnh tôi. Ở giữa chỉ cách nhau hơn 1 mét. Nếu tôi có thể nhảy qua. Cánh cửa đó bị vỡ hoàn toàn. Phía sau có tiếng đồ đạc bị lật đổ. Tiếng bước chân của con lợn ngày càng gần hơn. Tôi không kịp nghĩ. Leo lên cửa sổ, hít một hơi thật sâu, nhảy đi. Ngay khi tôi vừa nhảy xuống ban công đối diện, tôi nghe thấy một tiếng động lớn phía sau. Nhìn lại, con heo kia cũng theo đuổi tới 1 giây sau. Con heo đó trèo lên ban công, cũng nhảy về phía tôi. May mà tay chân nó ngắn, không thể nhảy qua được. Thay vào đó là ngã xuống lâu. Một tiếng hét chói tai. Tôi ngồi trên mặt đất, rùng mình. Một lúc sau mới lấy hết dũng khí đứng lên.
nhìn về phía chỗ con lợn vừa rơi xuống. Con lợn đó không chết. Ó loạn trọn đứng lên, nhìn lên xem tôi đang ở đâu. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng đập cửa dưới sàn nhà. Là con lợn lớn ở dưới lầu. Cửa đã bị khóa ở cửa may. Không kịp nghĩ, tôi đẩy cửa ban công ra. Điều kỳ lạ là phòng 601 là một mớ hỗn độn. Không có ai cả. 12:30 sáng, trong nhóm chủ sở hữu cộng đồng, có chủ nhân đột nhiên gửi tin nhắn. Trong hành lang có một con lợn trắng lớn chỉ biết ăn thịt người. Đừng mở cửa. Mọi người nhìn xong đều bị bệnh. Trêu chọc trong nhóm, tôi cũng nói đùa với một căn bệnh phải không? Hãy để con lợn đó đến nhà tôi. Vừa vặn tôi thiếu một miếng thịt đầu lợn để ăn đêm. Vậy 601 lại trực tiếp tắc tôi. Bạn chạy đi. Thực sự đang hướng về nhà bạn. Giây tiếp theo, bên ngoài nhà tôi có tiếng gõ cửa. Nhìn vào căn phòng lộn xộn 601, tôi biết nó không đơn giản như vậy. Trong khi con lợn trắng lớn vẫn đang đập cửa, tôi muốn biết chuyện gì đang xảy ra ở đây. Rồi tôi bước vào phòng ngủ số 601, rất nhanh thôi, tôi tìm thấy một mảnh giấy trên bàn trong phòng ngủ. Tôi đã nói rồi, không thể làm thí nghiệm nữa. Các người còn giấu tôi tiếp tục nghiên cứu. Giờ nó đã trốn thoát, toàn bộ lò đã trở thành nhà máy thí nghiệm. Giờ thì tất cả mọi người sẽ chết. Không khó để đánh giá theo nghĩa đen. 601 và một số người chắc là đang vặn vẹo thực hiện những thí nghiệm chưa biết này. Vẫn chưa khiến tôi suy nghĩ nhiều. Tôi nghe thấy tiếng bước chân ngoài cửa. Nhưng con heo ở dưới nhà vẫn còn. Bên ngoài là ai? Tôi vểnh tai lên và lắng nghe cẩn thận. Âm thanh bên ngoài không phải là âm thanh chủ đề, mà là tiếng bước chân của con người. Nhưng khi tôi lên tầng 6, rõ ràng phát ha, mọi người ở tầng 6 đều để cửa mở. Thấy bóng người, tôi nhanh chóng mở điện thoại ra, xem tin tức của nhóm chủ sở hữu. Quả nhiên là tôi không xem điện thoại trong thời gian này. Cả nhóm gần như nổ tung. Mẹ nó, ai đang đập cửa tầng 1? Tôi vừa nhìn trên ban công. Hình như thật sự là một con lợn. Có một con lợn đang đâm vào cổng tầng 1. Tôi cũng thấy rồi, thật sự có heo. Con lợn này trông thật đáng sợ. Hóa ra những gì 601 và 501 nói đều là sự thật. Ngay sau đó, một người tôi không ngờ lại xuất hiện trong nhóm. Sống bên cạnh tôi, lẽ ra phải đã sớm bị con lợn kia ăn hết rồi. 502.501. Vừa rồi hình như đi lên tầng 6 rồi. Một cô bé. Không an toàn. Tôi đi lên tìm cô ta đi. 502 bạn thật tốt bụng. Vừa rồi 501 còn cãi nhau với bạn. Giờ bạn vẫn muốn giúp hắn. Đầu tôi đầy mồ hôi lạnh. Tôi nghĩ tôi biết tiếng bước chân ngoài cửa là ai. Tôi nhẹ tay nhẹ chân đi đến cửa. Nhìn ra ngoài theo mắt mèo. Chỉ một cái nhìn thôi, cả người tôi đều tê liệt. Người đứng ở cửa chính là 502. Miệng hắn bị nứt đến tận tai. Một nụ cười kỳ lạ. Hình dạng mắt của hắn đã hoàn toàn thay đổi. Như đôi mắt của một con lợn, mắt lúc này đang phát sáng màu đỏ. Hắn chậm rãi ngẩng đầu lên nhìn về phía lỗ lon trên cửa. Sau đó chỉ là một giây, ngoại hình của anh ấy đã biến thành người bình thường. Hắn mỉm cười nhìn bên trong cửa có ai ở bên trong không. Tôi lập tức che miệng lại, ngay cả hơi thở cũng không dám thở. Nhưng rất nhanh mắt của 502 lại đỏ lên. Không nói chuyện cũng vô dụng, tôi biết bạn ở trong đó. Giây tiếp theo, bạn đem thân thể tới trước cửa nhà tôi. Ngay khi tôi nghĩ anh ta sẽ giống như con lợn đó, khi đập vỡ cánh cửa này, tôi ngạc nhiên khi thấy cánh cửa này không nhúc nhích. 502 ở cửa cũng phát hiện ra. Hắn hung hăng nhìn chằm chằm cánh cửa này một cái, lang thang rất lâu mới tức giận bỏ đi. Sau khi anh ta đi, tôi mới cẩn thận bắt tay chạm vào cánh cửa 601 này. Nhưng tay vừa chạm vào cửa, tôi sửng sốt. Bởi vì khi học đại học, mỗi mùa hè và mùa đông, tôi làm việc bán thời gian tại nhà máy thép lớn nhất thành phố. Vì vậy, tôi nhìn thấy nó trong nháy mắt. Hóa ra là vật liệu độ cứng cao đạt đến cấp độ chống đạn. Với ngân hàng, cửa hầm có mức độ bảo vệ tương tự. 601 này sợ là đã sớm sợ hãi chuyện này sẽ xảy ra chứ. Nhưng 601 đã đi đâu? Có khi nào khi anh ấy lần đầu tiên gửi tin nhắn cảnh báo trong nhóm, không còn ở trong tòa nhà này nữa sao? Tầng 1 cửa lớn lại là ai lên? Chưa đợi tôi tìm ra, dưới lầu đột nhiên có một tiếng va chạm lớn. Tiếp theo là tiếng kính vỡ rơi xuống đất. Con lợn đã đập vỡ cửa chính tầng 1 rồi. Tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu lại bật lên. Con lợn đó đã phá cửa. Phải làm sao? Sợ quá. Hình như nó đang đi lên lầu. Tôi nghe thấy tiếng động. Lúc này tôi không sợ lắm. Bởi vì tôi biết, phòng 601, bảo vệ cường độ cao đã được thực hiện trước. Ngay cả khi con lợn này có đột biến gen lớn, kỳ quái như voi cũng không mở cửa được. Nhưng còn những người dưới lầu thì sao? Nghĩ tới đây,
Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho 2 hộ gia đình ở tầng 1. Hãy để họ tận dụng cơ hội của con lợn trắng lên lầu, chạy ra khỏi cửa. 101 và 102. Cả hai đều là 2 cô gái nhỏ thuê nhà. Lúc này sợ chết khiếp. Nghe tôi nói vậy lập tức đồng ý. Nhưng sau đó họ nói, làm cho tóc tôi gần như dựng đứng.